Mr. Định xin kính chào quý khán thính giả. Quý khán thính giả nhìn lên trên màn hình xem những nhân vật trong video này họ đang làm gì. Cô ấy đang cười. Cô ấy đang cười. Cô ấy đang cười. Họ đang cười. Anh ấy đang cười. Tất cả họ đều đang có một hoạt động đó là cười. Tiếng Anh có các từ khác nhau để diễn tả từng điệu cười trong mỗi một video này. Nếu quý khán thính giả muốn giao tiếp tiếng Anh đúng và chuẩn. Quý khán thính giả hãy xem tất cả những từ, những động từ diễn tả điệu cười trong video này. Quý khán thính giả đang ở video 9 điệu cười thông dụng trong tiếng Anh thường dùng. Chúng ta cùng đi vào điệu cười đầu tiên. Smile. Smile. Mỉm cười. Cô ấy đang mỉm cười. She's smiling. She's smiling. Điệu cười thứ hai. Chuckle. Chuckle. Cười thầm. Cô ấy đang cười thầm. She's chuckling. She's chuckling. Điệu cười tiếp theo. Cười khúc khích. Giggle. Giggle. Cô ấy đang cười khúc khích. She's giggling. She's giggling. Điệu cười tiếp theo. Cười như nắc nẻ. Chortle. Chortle. Họ đang cười như nắc nẻ. They are chortling. They are chortling. laugh laugh cười to cậu bé đang cười to he's laughing he's laughing cười nhếch mép sneer sneer anh ta đang cười nhếch mép he sneering He's sneering mock mock cười giễu cợt cậu bé đang cười giễu cợt He's mocking. He's smoking. Cười toe tué toét. Green. Green. Anh ta đang cười toe tué toét. He's screening. He's screening. Cười khúc khích. Snicker. Snicker. Cô ấy đang cười khúc khích. She's snickering. She's snickering. Xin mời quý khán thính giả cùng dành một phút ra để nhìn lại chín điệu cười và chín từ mô tả chín điệu cười này. Smar, chuckle, giggle. chortle laugh sneer mock grin snicker smar chuckle giggle chortle laugh sneer mock grin snicker Phần tiếp theo của video này, Mr. Định xin mang đến cho quý khán thính giả 10 cụm từ thường được dùng ghép với động từ cười thông dụng Laugh Laugh Trước khi tới với 10 cụm từ hay dùng với động từ laugh Quý khán thính giả, nếu muốn từ vựng của mình tăng một cách nhanh chóng và dễ dàng Đừng quên nhấn đăng ký nhận sách 3.000 từ tiếng Anh của Mr. Định Link ở ngay dưới phần mô tả của video này nhé cụm từ đầu tiên thường sử dụng với laugh đó là chả có gì đáng cười cả. It's no laughing matter. It's no laughing matter. Cười lăn cười bò. Laugh out loud. Laugh out loud. Ví dụ, cậu ấy cười lăn cười bò. He laughed out loud. He laughed out loud. Cụm từ tiếp theo, thật nực cười. That's a laugh. That's a laugh. Break into a laugh break into a laugh cười phá lên ví dụ họ cười phá lên they broke into a laugh they broke into a laugh cụm từ tiếp theo force a laugh force a laugh force là động từ ép buộc ví dụ anh ấy chỉ gượng cười thôi he just forced a laugh he just forced a laugh tiếp theo laugh at danger laugh at danger xem thường nguy hiểm. Ví dụ, anh ta đã xem thường nguy hiểm. He laughed at danger. He laughed at danger. Tiếp theo, laugh at one's creditor. Laugh at one's creditor. Sù nợ ai đó. Ví dụ, Anh ta dám nợ tôi. He dared to laugh at my creditor. He dared to laugh at my creditor. Tiếp theo, laugh in one's face. Cười vào mặt ai. Ví dụ, he's laughing in my face. He's laughing in my face anh ấy đang cười vào mặt tôi cụm từ tiếp theo crack someone up crack someone up làm cho ai đó cười ví dụ he cracked up the boy he cracked up the boy anh ấy đã khiến cậu bé cười Quý khán thính giả thân mến, trên đây là 9 từ thông dụng chỉ 9 điệu cười trong tiếng Anh và 10 cụm từ thông dụng thường sử dụng với động từ laugh cười. Cảm ơn quý khán thính giả đã quan tâm và theo dõi. Thank you for watching and goodbye.